Xin chào anh em nhé. Hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho anh em một workflow này, tự động re-up toàn bộ, tự động re-up và edit video của một kênh TikTok mọi người nhé. Thì đây là một ví dụ nhỉ. Đây là một cái đường link video của bên TikTok đối với kênh là Kiến thức Kinh tế. Thì đây mình sẽ tự động re-up lại video này. Mọi người có thể xem video từ đầu này. Muốn xây trạm sạc xe điện, công ty cổ phần đầu tư và thương mại TNG. Đấy, thì đây là một cái kênh của người ta. Bây giờ mình sẽ tự động mình re-up lại kiểu như thế này. Chấn động, doanh nghiệp dệt may nghìn tỷ muốn xây trạm sạc xe điện, công ty cổ phần đầu tư. Đấy, và tự động nó sẽ edit này, mọi người có thể thấy nhá, nó sẽ là flip, tức là nó sẽ edit thành cho video nó sẽ ngang. Nó sẽ, mọi người thấy cái cột này nó nằm bên trái, cái cột này nằm bên phải. Đấy, mình sẽ là flip cho nó xoay video này và cắt edit toàn bộ tất cả những phần crop video lại và phóng to nó lên. Đấy, xong rồi nói lại cắt 5 giây đầu, cắt 5 giây cuối mọi người nhé. Thì hoặc là mọi người có thể tạo ra những cái video như thế này. Nhất thế giới Binance vừa đang tuyển tổng giám đốc tại thị trường Việt Nam. Đấy, Theo đó, Binance gần đây đăng tải thông tin tuyển dụng. Tùy từng vị trí video, tùy từng video mà mọi anh em có thể là tự động setup workflow cho phù hợp với cấu hình của anh em nhé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em toàn bộ cái workflow này như thế nào luôn mọi người nhé. Thì để làm được workflow này ấy, thì anh em truy cập giúp mình vào cái trang là revitapi.com này. Đấy, mọi người đăng ký đăng nhập giống như bình thường này giúp mình với nhá. Mọi người để lấy được cái phần asset token đấy ạ. Tiếp tục nữa, mọi người chọn giúp mình một cái trang là N8N. Đây, anh em chọn giúp mình là n8n.revitapi, đăng ký đăng nhập giúp mình. Đấy, ở đây thì có các gói. Anh em nào chưa có tài khoản N8N ấy thì anh em có thể là mua tài khoản N8N ở đây. Anh em tạo một gói mới và mua tài khoản N8N ở đây, có gói 79.000, có gói 179.000. Thì ở đây mình có rồi thì mình sẽ không tạo nữa. Anh em mở tài khoản N8N của anh em ra, tạo một workflow mới đấy. Thì anh em tạo giúp mình nhá. Add cái folder này vào. Đấy, thì ở đây mình đã có rồi. Add cái JSON này vào. Thì anh em ấn vào phần là import file này. Đấy, chọn cái file đấy vào và là xong rồi nhá. Tiếp tục này, để giới thiệu lại cho anh em ấy thì anh em xem lại cái kênh YouTube của mình. Đây nhá, anh em xem lại cái kênh YouTube của mình ấy, ở video trước mình đã có hướng dẫn là lấy video TikTok mới nhất. Đấy, đối với các nền tảng ấy mình đã xem video series N8N đây, series N8N đây tập 4 này nhá, video tập 4 đấy ạ. Thì mọi người xem lại cái video này. Thì để bắt đầu một workflow ấy thì mình cần có một trigger. Thì ở đây mình đang để một cái trigger là trigger theo giờ, cứ 1 giờ nó sẽ quét một lần. Và sau đấy mình có một file Google Sheet này. Google Sheet thì mình cũng làm đơn giản thôi. Anh em có một kênh là kênh clone này và một kênh là ID bài viết mới. Đấy, thì mình sẽ ghép cái video mới nhất này vào. Sau đấy này anh em sẽ loop, tại vì đây anh em có thể là có 1 dòng, 2 dòng, 3 dòng, có khoảng tầm 5 kênh ở đây. Đấy, và tự động anh em sẽ lấy tất cả các video ở các kênh mới nhất đấy về, kiểu định dạng về video tin tức như này mọi người nhá. Sau đấy mọi người sử dụng vào giúp mình cái trang là Revit API nhá. Ở đây anh em lấy phần API giúp mình. Đây, lấy phần API ở đây nhá. Anh em để xem được cái phần tài liệu ấy, anh em vào cái trang là doc.revitapi.com này. Sau đấy mọi người ấn vào phần get channel. Đây, mọi người có thể là lấy toàn bộ những kênh video trên TikTok, mọi người copy cái này vào. Ở những video trước mình hướng dẫn rất là nhiều lần rồi. Anh em có thể là tạo một nốt HTTP. Đấy, rồi anh em import CIL vào. Thay API key của anh em, thế là xong nhá. Thì ở đây mình đã làm rồi thì mọi người không phải làm lại nữa. Thì đây là mình đang hướng dẫn lại cho anh em đấy ạ. Đấy, thay với phần API key này, cái tên thì mọi người sẽ lấy là cái tên của cái URL của kênh. Đấy, thì nó sẽ trả cho anh em là 12 item như thế này đúng không? Ví dụ mình đang lấy kênh của tin tức kinh tế này, nó sẽ trả cho mọi người là 12 item. Đấy, 12 đường link video, sau đấy mình split out từ một item. Nó sẽ trả cho mọi người thành 12 item nhá. Đây là một item nhưng mà chứa 12 link video mới nhất thì mình split out. Đấy, thì nó sẽ ra được là cái 12 item. Sau đấy mình sẽ sử dụng một cái nốt là limit để lấy được cái URL đầu tiên. URL đầu tiên là cái URL mới nhất là cái kênh này. Đấy, cái doanh nghiệp dệt may nghìn tỷ ấy. Sau đấy mình sẽ sử dụng một nút if là nếu cái URL vừa mới tạo ra ấy, mọi người vừa lấy ấy, nó trùng với cái ID bài viết mới nhất rồi. Nếu mà nó trùng đấy thì nó sẽ không làm gì cả. Nếu đúng thì nó true thì nó sẽ không làm gì cả. Nếu false thì nó sẽ insert cái phần URL này vào trong cái ID bài viết mới này. Đấy, để anh em so sánh được là bài viết này đã lấy chưa. Nếu mà chưa thì anh em sẽ tự động lấy cái video này. Anh em hiểu chưa? Đấy, tiếp tục mọi người sẽ sử dụng một cái nốt download ở đây. Đấy, anh em sử dụng cái nốt là download video TikTok. Thì đối với video TikTok download ấy, thì mọi người quay trở lại cái trang là doc.revitapi này. Anh em chọn phần social download, sử dụng cái endpoint này. Đấy, đối với anh em sử dụng nào TikTok hay Doing thì mọi người chỉ cần thay cái nền tảng này vào. Nếu mà Doing thì anh em là Doing, còn nếu mà TikTok thì anh em thay ở đây bằng TikTok. Anh em cũng copy toàn bộ cái đường này và anh em import CIL giống như lần trước mình đã hướng dẫn mình đang hướng dẫn và anh em có thể là thấy video này nhanh ấy thì anh em xem làm đến đâu chậm lại đến đấy là được mọi người nhé. Đấy, thì bây giờ mình sẽ tắt đi. Thì vì anh em cũng thay cái phần API key này vào và thay cái phần TikTok này vào, thế là xong rồi nhá. Ở cái phần doc hướng dẫn này mình hướng dẫn cho anh em cực kỳ đơn giản và nhiều khi anh em chỉ việc là copy cái CIL và import vào trong N8N thế là xong thôi. Đấy, tiếp tục
Khi download về nó sẽ trả cho mọi người một cái video URL thì chính là cái video mình download về đấy ạ. Và ở đây mình sẽ convert từ MB4 mình sẽ convert ra MB3. Thì convert cái này mọi người đọc lại phần doc giúp mình với nhá, quay trở lại phần doc.revitapi.com này. Mọi người phần video convert to MB3 sử dụng lại đúng cái endpoint này. Đấy, và anh em có làm đấy, anh em cũng có thể này copy cái CIL này vào. Đấy, mọi người cũng nhá, copy cái phần CIL này vào và cũng import vào trong N8N. Thế là xong nhá. Hoặc là mọi người xem lại cái phần video mà anh em xem lại cái phần video đâu. Đây, thư viện nốt này thì ở cái thư viện nốt này nhá. Thì mình sẽ làm cho anh em tất cả rất là nhiều cái nốt ở đây rồi. Anh em có thể là làm ở đến đâu mọi người thể copy cái thư viện nốt này, mình đã chia sẻ miễn phí rồi nhá. Thì anh em lấy vào trong phần group ấy. Group Facebook này. Anh em tìm lại cái bài viết đấy nhá, cái bài mà thư viện nốt đấy. Đây, thì ở phần dưới đây mình đã có bot rồi. Anh em chắc là chưa để ý đây ạ. Link download JSON đấy nhá, anh em copy cái đường link này vào và thế là xong rồi. Ấn vào đây và tải về đây nhá. Thì đây chính là cái thư viện nốt mà mình đã chia sẻ miễn phí cho anh em rồi. Được chưa? Thì quay trở lại đối với workflow này, quay trở lại đối với N8N này. Đấy, thì anh em có hai cách để xác thực API nhé. Một là mọi người sử dụng cái phần API key ở đây, mọi người sao chép này. Mọi người thêm ở phần header. Đấy, ở video trước mình có hướng dẫn, bây giờ mình sẽ hướng dẫn lại nhá. API key. Đấy, và anh em paste cái API key của anh em vào trong đây. Đấy, cách thứ hai là anh em sử dụng cái này. Authentic đấy ạ. Anh em chọn cái thứ ba, header. Đấy, và Revit API. Tạo một cái này mới, mọi anh em để đây cũng là X API key. Và paste cái API key của anh em vào đúng không? Thì bây giờ mình sẽ tắt đi, mình đã có rồi mà. Đấy, sau đấy anh em sử dụng một cái nốt wait nhá, wait thì đâu đó tầm 30 đến 40 giây. Tại vì cái nốt này ấy, là nó sẽ tạo cho anh em một cái job ID. Thì bây giờ anh em phải get job ID. Thì để mà anh em xem hiểu mà kỹ ấy, thì anh em xem lại cái video thư viện nốt này nhá. Cái thư viện nốt này mình đã hướng dẫn và chia sẻ miễn phí cho anh em rồi. Cái này thực hiện rất là được nhiều công việc edit video tự động luôn mọi người nhá. Thì anh em xem lại cái video này giúp mình. Đấy, thì đây là mình sẽ cái cụm này sẽ bao gồm là chuyến MB4 sang MB3. Sau đấy mình sẽ chuyển cái này thì định dạng data. Đấy, nó sẽ trả mọi người đây là một cái file MB3 rồi. Mình sẽ lấy cái file này, ghép cái file này chuyển thành định dạng MB3 này. Sau đấy mình sẽ cho OpenAI nó đọc. Đấy, OpenAI nó đọc mà để tạo ra được toàn bộ cái phần video, toàn bộ cái phần text của trong video nhé. Sau đấy mình sẽ cho AI agent. AI agent nó đọc cái này và mình sẽ viết prompt cho nó để tạo ra mình một dạng là title khoảng 100 ký tự và một dạng là content để đăng bài. Đấy, thì cái phần title này là sau này mình sẽ add vào nhé, add vào trong cái phần là phần đầu đấy. Anh em có thể thấy này. Ở đây nhá, ở đây nhá, mọi người có thể đây nó đang add, mình sẽ add text cái này vào. Đấy là cái title, mình sẽ add text cái title đấy vào trong video này nhé. Tiếp tục này, nó sẽ trả ra, mọi người nhớ dùng structure output nhá. Nhớ dùng structure output là tạo ra title và content. Đấy, thì nó sẽ tạo ra title này, nóng và doanh nghiệp này, cũng tối đa là 100 ký tự hoặc là anh có thể là cho 50 ký tự thôi. Cái này mình sẽ là làm content để đăng bài lên các kênh social. Đấy, tiếp tục nhá, mọi người quay trở lại cái phần thư viện nốt này. Ở trong cái thư viện nốt này ấy, mình đã có chia sẻ cho em một cái nốt là extract edit video đấy, extract này. Thì ở những cái phần này nhá, mình đều sử dụng cái endpoint lại video edit. Mà để xem như thế nào ấy, anh em quay trở lại phần doc. Quay trở lại phần doc này, có cái phần là video edit giúp mình, video editing đấy nhá. Thì toàn bộ mình sử dụng endpoint này, nó có rất là nhiều việc, nhiều tác vụ và anh em chỉ việc là thay cái phần là filter này thôi là đã tạo ra được những cái phần mà content edit video như anh em mong muốn rồi nhá. Thì đối với cái video này, đối với workflow này thì ở phần download ấy, ở phần nốt download TikTok thì mình đã tạo ra được một cái độ dài của video rồi, đó là duration. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cắt nhá. Anh em sẽ để ý này, mình sẽ chim một phát từ 0 đến 6 giây, tại vì 0 đến 6 giây nó chính là cái video mà người ta cái đoạn mà người ta add cái logo và cái banner bên dưới của họ. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cắt đi. Anh em có thể cắt 5 giây thì mình đang để ở đây cắt 6 giây nhé, tại vì có những video tầm 3 giây, có những video 4 giây, có video 5 giây thì mình cứ cắt 6 giây. Và độ dài anh em có thể để ý nhá. Thì đối với cái định dạng video này, mọi người thể thấy này, ở phần cuối video họ có là thêm cái phần là kêu gọi follow CTA. Thì ở đây mình cũng cắt đi nhá, mình sẽ sử dụng cái độ dài của video trừ đi 5 giây. Đấy, mọi người không hiểu, mọi người copy toàn bộ cái này lên ChatGPT bảo nó viết lại cho mọi người nhá, một cấu trúc filter, thế là xong. Đấy, đơn giản lắm, làm cái này cực kỳ là đơn giản. Sau đấy anh em cũng get job ID giống như cái phần cái thư viện nốt mà mình đã hướng dẫn anh em rồi nhá. Nhớ là mọi người phải sử dụng cái nốt là đúng cái nốt, không sử dụng wait nhá, phải dùng đúng cái nốt là nốt extract đây này. Đấy, kéo cái này sang, ok chưa? Tiếp tục mình sẽ crop. Anh em thể thấy nhá, nó sẽ tạo ra một video như thế này. Đấy, thì mọi người thể thấy này, mình đang là flip luôn nhá, mình sẽ là lật cái video này lại. Bình thường video mình sẽ lật ngược đấy ạ. Đấy, một là đánh tránh bản quyền, hai là mọi người thể edit thêm cho nó khác biệt đi một chút.
Thì đây mọi người thấy chữ nó đang bị lật ngược đây đúng không? Thì đây là một cái video. Sau đấy mình sẽ crop này, sử dụng cái nút crop này, crop video này lại. Đấy, crop video này mình sẽ bo hẹp nó lại theo mỗi chiều, V kép là chiều ngang, H là chiều cao. Đấy, mỗi chiều nhân với 0,8, một chiều cao nhân với 0 đấy, và bắt đầu scale ra thành 1080 nhân 1290 1920. Đây là tỷ lệ của TikTok là 9:16 mọi người nhé. Đấy. Tiếp tục nó sẽ tạo ra cho mọi người một phần là tạo một video, mọi người cũng ghép job như này đi. Đấy, anh em xem lại cái video kết quả nó tạo ra. Nghiệm dệt may xuất khẩu hàng. Đấy, mọi người sẽ so sánh hai video nhé. Video này nó đang như thế này. Bây giờ mình crop và mình zoom ra. Đấy, crop và zoom ra thì nó sẽ ra được một video như thế này luôn. Đấy, anh em có thể thấy không? Mình sẽ crop và zoom ra như thế này thì nó sẽ che được cái phần này, ở trên đây là có kiến thức kinh tế này và nguồn này. Đấy thì mình sẽ che toàn bộ phần này đi. Ok chưa? Phần kích thước mà chiều cao crop như thế nào thì anh em có thể, một là nhờ ChatGPT anh em viết lại nhé. Tiếp tục đã crop xong, tạo ra được một video rồi thì bây giờ mình sẽ add cái phần logo này vào. Anh em có thể thấy nhé. Đây chính là một cái banner mình đã tạo và đây là file PNG. Thì ở đây mình sẽ để là thị trường bất động sản, anh em có thể là thay bằng cái logo của anh em mình khác vào nhé. Tại vì mình đang làm đối với những đội khác thì mình sẽ không show logo của họ ra. Thì đây mình đang làm thử một cái banner như thế này, thị trường bất động sản. Sau đấy nhá, mọi người thêm cái này vào và sử dụng cái nốt này overlay để cho nó add toàn bộ cái phần này vào trong cái video. Nhưng nhá, mình chỉ add 5 giây thôi mọi người nhé, chỉ add 5 giây thôi. Anh em có thể để ý video đầu ra ấy. Mình sẽ không add toàn bộ video, mọi người có thể là add toàn bộ video cũng được, hoặc là không add video. Thì cái này, cái phần filter này ấy, anh em sử dụng ChatGPT và nó viết lại. Ok chưa? Tiếp tục này, cũng get job ID và nhưng mà có một vấn đề ấy, là anh em sẽ để ý nhá. Nghiệm dệt may xuất khẩu. Đấy, nó add vào, anh em thể add này, nó add vào trong video rồi. Hàng đầu Việt Nam, sản xuất năng lượng tái tạo. Đấy, nó chỉ add có vài giây thôi. Những đoạn video sau là nó sẽ không add nữa nhá. Tăng lực. Mình đang để lại add 5 giây. Nhưng mà ấy có một vấn đề là nó sẽ không lấy toàn bộ cái phần video gốc. Thì đây là cái vấn đề mà anh em cần lo đáng lưu ý. Tại vì là nhiều khi nó nói sẽ bị, cái đoạn đầu nó nói sẽ bị mất cái câu hook đầu tiên đi, đúng không? Cái câu hook của người ta là cái câu hook 3 giây của người ta là cái câu hook cực kỳ là giá trị. Nhưng mà bây giờ đã không còn. Tại vì mình đã cắt mất rồi. Thì bây giờ cách xử lý là mình sẽ sử dụng này chiều dài của video. Độ dài của video ấy là độ dài mình đã là cái độ dài từ nốt download trả ra, đúng không? Từ nốt download trả ra này, ví dụ ở đây là có là độ dài ở đây mình là 75 giây thì mình sẽ trừ đi 12 giây. 12 giây là khi nãy mình cắt ấy, khi nãy mình cắt là cắt 6 giây đầu và 5 giây cuối ấy. Đấy thì bây giờ mình sẽ trừ đi 12 giây và độ dài của audio là cái độ dài 75 giây ban đầu. Đấy. Sau đấy mình sẽ làm một cái tỷ lệ lấy độ dài video chia cho độ dài audio. Đấy, nó sẽ ra cái tỷ lệ là time này là audio chia cho video. Đấy. Và sau này mình sẽ tăng tốc cái âm thanh ấy lên. Đấy, mình sẽ add audio vào trong âm thanh. Nhưng với điều kiện là cái này là cái tỷ lệ mà audio chia cho video đấy, và nó sẽ tăng tốc âm thanh đi lên mọi người nhé. Mình đã tăng tốc, bình thường âm thanh nó chỉ có 1 chẳng hạn, thì bây giờ mình sẽ tăng speed lên là 1.19. Đấy. Thì đấy là anh em nhé. Hoặc là mình sẽ giảm cái volume đi. Thì đây là một nốt và anh em có thể là sử dụng nhé. Để tất cả những cái này ấy, mình đã chia sẻ ở trong cái phần là audio rồi. Anh em có thể xem lại cái phần thư viện nốt đấy. Anh em thể xem lại toàn bộ cái phần nốt này mình đã hướng dẫn rồi nhé. Mình đã tạo ra rồi thì bây giờ mình sẽ sử dụng một cái nốt là add subtime. Mình sẽ lấy toàn bộ cái phần AI agent ở đây. Đấy. Cái phần AI agent mà khi nãy mình tạo ra cái phần title đấy anh em xem nhá. Đây, nó đã tạo ra title này và content thì mình sẽ add cái phần này vào và add đúng bằng cái thời gian là từ 0 đến 5 giây thôi. Đấy, và nó sẽ tạo ra, nó sẽ add vào vị trí nhá. Anh em xem add ở đâu. Ví dụ nhá, mình đang add ở vị trí là x là 500, 540. Tại vì anh em nhớ khi nãy mình scale ra 1080 nhân 1920. Bây giờ một nửa của phần x là 540 và chiều cao là 1920 chia cho 2. Đấy, sau đấy mình sẽ dịch chuyển xuống một chút nữa thành 1350 hoặc là 1100. Anh em tùy vị trí nhá, anh em xem thứ nào là hợp lý. Và anh em sẽ add vào. Thì cuối cùng nó sẽ tạo ra cho em một video như thế này. Đấy, anh em add này, nó add ở trong đây, anh em có thể là add nó dịch lên. Tại tùy từng cái banner nhé, cái banner này mình đang là banner để thay thế thôi, chứ không phải là banner gốc của mình. Đấy, thì mình sẽ add cái phần này, có thể là add cho nó phù hợp với cái banner của anh em nhé và cái vị trí ấy. Rồi sau đấy mình sẽ tạo ra được cái video như thế này rồi anh em sẽ mình sẽ làm một là đăng bài lên TikTok. Đấy, hoặc là lưu link driver và sử dụng lại cái phần là cái workflow là đăng bài tự động 6 nền tảng như này.
cái video này mình đã hướng dẫn anh em tự động đăng bài 6 nền tảng đối với driver. Thì cái này ấy, mọi người đã tạo được video rồi, anh em cần kiểm soát được chất lượng video như thế nào ấy thì anh em up lên driver. Nếu mà ok, anh em copy cái driver này vào trong cái phần đăng bài tự động là anh em chuyển luôn mọi người nhé. Nếu mà anh em mà không cần chất lượng kiểm tra chất lượng đầu ra của video ấy thì anh em có thể là trực tiếp đăng bài lên cũng được luôn mọi người nhé. Đấy, thì sau đấy nó sẽ lưu vòng lại và vòng lại nốt loop và nó sẽ check tiếp dòng thứ hai. Đấy, nếu ở đây có dòng thứ hai, kênh thứ hai, kênh thứ ba, kênh thứ tư, kênh thứ năm thì anh em nó cứ chạy lần lượt như thế nhé. Chỉ cần kênh này, chỉ cần cái kênh kiến thức kinh tế này nó ra video mới phát là anh em tự động anh em re-up, edit video tự động và đăng bài đăng lên các kênh social luôn mọi người nhé. Có thể là nhiều cách mà anh em có thể ứng dụng thêm. Đấy, tiếp tục đối với cái workflow này thì anh em nào mà có nhu cầu mua workflow này ấy, thì cứ inbox cho mình, giá cực kỳ là rẻ thôi, để cho anh em đâu đó khoảng tầm là 300-400-500 gì đấy thì mình chưa nghĩ ra. Đấy, còn nếu mà không anh em tự setup thì anh em làm theo hướng dẫn của mình từ đầu đến cuối bây giờ nhá. Thì anh em nào mà chưa có những công cụ ấy ở bên Revit thì mình sẽ giới thiệu sơ qua về hệ sinh thái của bên mình. Thì anh em nào chưa có công cụ N8N thì anh em có thể sử dụng mua N8N.Revit API này. Anh em nào mà chưa có công cụ dịch lồng tiếng ấy, thì anh em có thể sử dụng công cụ là Dub.Revit API. Nó sẽ dịch toàn tự động từ một link doing hoặc là một link đây mọi người thấy là link doing này, link Bilibili này, các kênh như thế này, mọi người chỉ việc là paste vào trong đây và sẽ tự động nó dịch, chọn ngôn ngữ đầu vào nhé. Lưu ý với anh em là để mà dịch chuẩn nhất ấy, anh em video Trung Quốc thì anh em chọn tiếng Trung, tiếng Anh thì anh em chọn là tiếng Anh nhá. Chứ ví dụ tiếng Anh mà anh em lại gọi chọn tiếng Trung thì nhiều khi là cái model nó sẽ nhận diện ngôn ngữ là sai. Đấy, và chọn ngôn ngữ này, các giọng đọc và nó sẽ add lên, thế là xong. Thì đây là một cái công cụ AI nhé. Ngoài ra anh em có thể là sử dụng API ở bên mình đấy, và toàn để phục vụ cho toàn bộ cái workflow này và OpenAI, thế là xong. Đấy, anh em mà thấy video này hay anh em nhớ follow kênh của mình nhé. Xin chào mọi người.